cầm cái này hôm nay nhân mùa hoa phong lan cho nên là tôi đến như vậy là thử hoa và ông bà phúc thông cảm hứng có bài thơ xin tặng. Ông bà yêu quý phong lan, đến mùa hoa nở muôn vàn sướng vui, đủ màu hồng tím xanh tươi, trắng hồng đỏ thắm rạng ngời sắc xuân. Bỏ công chăm sóc chuyên cần, dàn phóng lan đẹp mát sân trước nhà. Mọi người thưởng thức cảnh hoa ngâm nga thơ phú từ xa đến gần. Bạn bè ngắm cảnh ngâm nga, vần thơ bay từ cánh hoa bay về. Mọi người